Sau bão số 3 2 tuần, dồn lũ của Hà Nội vẫn ngập gần áp mái nhà. Sau 2 tuần kể từ khi bão số 3 đổ bộ, một số thôn của dồn lũ Hà Nội ở huyện Chương Mỹ vẫn ngập sâu, có nơi gần áp mái nhà. Người dân vẫn phải đi sơ tán. Ba thôn Nam Hải, Nhân Lý, Hạnh Bồ thuộc xã Nam Phương Tiến, Chương Mỹ vốn là dồn lũ của Hà Nội. Khu vực này vốn là khu vực trũng và là vùng phân lũ của hệ thống các con sông Bùi, sông Tích và sông Đáy. Nhà vẫn ngập sâu. Mỗi khi lũ dừng ngang từ Hòa Bình, vùng đồi núi Ba Vì ập về tràn qua đê sông Đáy là khu vực ba thôn này lại chìm trong biển nước, nhấn đường xá, đồng ruộng, vườn tược, nhà cửa trong nước. Thậm chí khi lũ rút rồi, khu vực dồn lũ của Hà Nội này vẫn ngập thêm 1 đến 2 ngày vì còn chờ hệ thống bơm tiêu thoát nước ra sông Đáy. Đây là trận lũ thứ 2 của năm nay rồi. Trận lũ tháng 8, bà con chúng tôi phải sống trong cảnh nước ngập nhà cửa, không điện, không nước sạch 17 ngày. Trận này thì kéo dài từ khi bão số 3 đổ bộ đến nay, kéo dài cũng 2 tuần rồi. Tôi năm nay 70 tuổi mà chưa bao giờ chứng kiến hơn 1 tháng trời bị dính 2 trận lụt liên tiếp thế này cả. Ông Bùi Ngọc Bân, một người dân thôn Nam Hải cho hay. Ông Bân cho biết trận lụt sau bão số 3 tại địa phương cũng cao hơn trận lũ lịch sử năm 1971 khoảng 30 cm và cao hơn các trận lũ năm 2008 và 2018 rất nhiều. Trận lũ năm 1971, họ xả lũ ở đập vùng, nước chảy ngược từ Ba Thá về nhấn chìm nhà cửa 2 tháng. Trận lụt này mức nước cao hơn trận lụt năm 1971, đồng thời có điểm tương tự trận lụt 1971 là nước rút rất chậm. 2 tuần qua mới rút được khoảng 1 mét nước, trung bình mỗi ngày rút khoảng 5 đến 7 cm, ông Bân nói và nhận định lụt lội sẽ kéo dài nhiều ngày nữa. Do đường xá, nhà cửa, đồng ruộng bị nước lũ nhấn chìm, cô lập nên đa phần người dân của các thôn Nam Hải, Nhân Lý, Hạnh Bồ phải sơ tán ra nhà người quen hoặc chỗ tránh lũ do chính quyền bố trí. Thiệt hại nặng do lũ trồng lũ. Ghi nhận của Pháp luật online vào ngày 21 tháng 9 cho thấy chỉ có một số thuộc thôn Nam Hải là có điện trở lại từ ngày 20 tháng 9. Còn lại đa phần các hộ bị ngập của các thôn đều chưa có điện trở lại. Đường xá bị ngập, kèm thêm rác rụa ùn ứ, xác gia súc, gia cầm chết bốc ra mùi hôi, tanh nồng. Trường cấp 2 bị ngập khiến học sinh trong các thôn phải chuyển sang khu B, khu dân cư cao hơn của xã Nam Phương Tiến để tạm trú, học tập. Mọi hoạt động đi lại của người dân đều phải dùng thuyền, bè, phao tự chế. Anh Nguyễn Bá Hoàng, một người dân thôn Nhân Lý cho biết gia đình anh phải di rời ra nhà người quen ở xã Tân Tiến, giáp với xã Nam Phương Tiến, thuộc huyện Chương Mỹ. Hàng ngày anh vẫn đi nhờ thuyền về nhà để kiểm tra nhà cửa. Hôm trước, ngày 19 tháng 9, tôi lội nước trước cửa để vào nhà thì nước đến ngực. Hôm qua, ngày 20 tháng 9, thì nước rút một chút, đến hôm nay, ngày 21 tháng 9, thì chả thấy rút xuống chút nào. Chắc do trận mưa rạng sáng nay to quá, nước lại tràn về rồi, không biết bao giờ lũ rút nữa, anh Hoàng nói. Mặc dù là người dân vùng lũ, thường xuyên phải đối mặt và có kinh nghiệm ứng phó với lũ lụt, nhưng ở trận lụt này phần lớn người dân ở các thôn Nam Hải, Nhân Lý, Hạnh Bồ đều gặp thiệt hại lớn do gặp lũ trồng lũ. 2 trận lụt quá gần nhau, chỉ trong vòng 1 tháng 2 trận lũ liên tiếp kéo đến, lũ sau cao hơn lũ trước. Ai cũng nghĩ hết lũ rồi nên chủ quan không kê cao thêm đồ đạc. Nhà tôi tủ lạnh, máy giặt, bếp, máy móc làm nghề bị ngập sạch. Thiệt hại chưa tính hết được, anh Hoàng nói.